Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Các em học sinh lớp 9 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp phần luyện tập trong sách giáo khoa toán lớp 9 nha các em. Quyển sách lớp 9 như thế này. Tập 1. Đó. Vậy ta đi vào bài luyện tập thứ nhất. Đối với phần luyện tập này chúng ta phải nhớ lại cái hằng đẳng thức số 3. Hằng đẳng thức số 3 là đẳng thức A bình trừ B bình sẽ bằng A trừ B nhân cho A cộng B. Khi mình học lớp 8 nha các em. Bài số 22. Biến đổi các biểu thức dưới dấu căn thành dạng tích rồi tính. Như vậy đây ta thấy là A bình trừ B bình sẽ bằng căn của A trừ B nhân cho A cộng B. (13 - 12) là bằng 1. 13 nhân 12 là bằng 25. 1 nhân 25 bằng 25. Như vậy nó sẽ bằng căn 25 thì nó sẽ bằng trị tuyệt đối của 5. Bằng căn của 5 bình nè, bằng trị tuyệt đối của 5 nè, bằng 5. Câu B. Căn 17 bình trừ 8 bình sẽ căn 17 trừ 8 nhân cho 17 cộng 8. 17 trừ đi 8 là bằng 9. 17 cộng 8 là 25. Như vậy mình sẽ bằng căn của 9 nhân căn 25. Căn của 9 là căn của 3 bình nhân căn của 5 bình bằng 3 nhân cho 5 bằng 3 nhân 5 bằng 15. Qua câu C. Căn của 117 bình trừ 108 bình sẽ bằng căn của 117 trừ 108 nhân cho 117 cộng 108. 117 trừ 108 là bằng 9. 117 cộng 108 là bằng 225. Như vậy sẽ bằng căn của 9 nhân căn 225. Căn của 3 bình nhân căn của 5 bình bằng trị tuyệt đối của 3 nhân trị tuyệt đối của 5 bằng 3 nhân 5 bằng 15. Đó. Tiếp tục câu D. Thì ta cũng làm tương tự em, cũng làm bằng căn của A trừ B 313 trừ 312 nhân cho 313 cộng 312. 313 trừ 312 bằng 1. 313 cộng 312 sẽ bằng 625. 625 sẽ bằng là căn của 25 bình và bằng trị tuyệt đối của 25 bằng 25. Như vậy câu số 1, bài 1 là ta áp dụng hằng đẳng thức đáng nhớ số 3 trong toán lớp 8. A bình trừ B bình bằng A trừ B nhân A cộng B. Bài số 23 chứng minh rằng câu A 2 trừ căn 3 nhân 2 cộng căn 3 bằng 1. Như vậy ta chứng minh bằng cách là ta có viết trái bằng 2 trừ căn 3 nhân 2 cộng căn 3. Đây ta lại áp dụng công thức này lại tiếp tục.
A trừ B nhân A cộng B là bằng A bình trừ B bình. A bình trừ B bình sẽ bằng cái gì đây? Là bằng 2 bình trừ căn 3 bình. 2 bình là 2 nhân 2 là 4. Căn 3 bình phương là bằng 3. Nhớ là căn một số là bằng cái số đó nha các em. Căn một số bình phương là bằng số đó. 4 trừ 3 bằng 1. Như vậy bằng vế phải. Điều phải chứng minh. Câu B. Căn 2006 trừ căn 2005 và căn 2006 cộng căn 2005 là hai số nghịch đảo của nhau. Thì bài này ta dùng phương pháp là nếu hai số này nhân lại bằng 1 thì số này sẽ là nghịch đảo của số kia và ngược lại. Như vậy ta đi vào ta làm, ta sẽ nhân, ta lấy căn này 2006 trừ căn 2005 nhân căn của 2006 cộng căn 2005. Đây là A trừ B nhân A cộng B sẽ bằng A bình 2006 trừ B bình. Căn bình phương của một căn là bằng cái số đó 2006 trừ 2005. 2006 trừ 2005 thì bằng 1. Như vậy mình suy ra căn 2006 trừ căn 2005 sẽ lấy 1 chia cho này. Này chia cho này bằng 1 thì cái này sẽ bằng 1 chia cho cái này. Hoặc là cái này sẽ bằng 1 chia cho này. Chia cho căn 20 cộng căn 2005. Như vậy là hai số trên là nghịch đảo nhau. Vậy hai số trên nghịch đảo nhau. Là ta xong bài số 23, ta sang bài 24. Rút gọn và tìm giá trị làm tròn đến chữ số thập phân thứ 3 của các căn thức sau. Như vậy bài này ta làm cách nào các em? Bài này là mình rút gọn, mình đi rút gọn xong rồi đó là mình thế số này vào mình tính. Thì mình rút gọn bằng cách là mình sẽ dùng hàng đẳng thức. Thì câu 24 mình sẽ làm như sau. Âm 4A căn của 4 nhân cho 1 cộng 6x cộng 9x bình mũ 2 sẽ bằng căn 4 nhân cho căn 1 cộng 6x 9x bình. Mà căn 4 thì bằng căn của 2 bình. Căn của 2 bình. Còn căn của này sẽ là 1 cộng 3x tất cả bình. Vì sao? Vì ta có A cộng B tất cả bình sẽ bằng A bình cộng 2AB cộng B bình. Bởi vì một bình phương là 1, 2AB 2 nhân 3 là 6x đây, B bình phương là 7 bình phương là bằng 9x bình phương. Rồi như vậy sẽ bằng căn của 2 mũ 2 sẽ bằng trị tuyệt đối của 2 nhân đây trị tuyệt đối của 1 cộng 7 sẽ bằng 2 nhân cho 1 cộng 7. Mà đây còn bình phương nữa em. Đây còn bình phương nữa nha. Đây còn bình phương nữa. Như vậy đây còn bình phương nữa. Bình phương nữa thì mình lấy ra đây là bình phương. Như vậy bình phương thì mình sẽ lấy ra là sẽ bằng 2 1 cộng 7. Bởi vì số bình phương là số 05. Rồi bây giờ ta thay x bằng trừ căn 2. Thay x bằng trừ căn 2 vào. Thì ta sẽ có gì đây? 2
nhân cho 1 cộng đây là 3 nhân trừ căn 2 tất cả mũ 2 sẽ bằng 2 nhân cho 1 trừ 3 căn 2. Vậy ta bấm máy tính ra nó sẽ bằng là 21,029, làm tròn đến chữ số thập phân là bằng 21,02943,725. Như vậy nó sẽ tương đương với lại 21.029 rồi 4375725 bỏ đi. Và sang câu B. Câu B là gì đây? 9 9A bình B bình cộng 4 trừ 4B, tại A bằng trừ 2, B bằng trừ căn 3. Như vậy đây thì mình sẽ làm em đây căn ra nha. Sẽ bằng căn của 9A bình mình để rời ra. Căn đây là B bình trừ 4B là bằng 2 nhân B nhân cho 2. 4 là cộng 2 bình phương sẽ bằng căn của 9A bình là bằng căn của 3A tất cả bình nhân cho căn, đây là hằng đẳng thức số 2. Hằng đẳng thức số 2 A bình trừ 2B trừ B bình sẽ bằng A trừ B tất cả bình phương. Đó. Như vậy chỗ này sẽ bằng B trừ 2 tất cả bình phương bằng trị tuyệt đối của 3A nhân trị tuyệt đối của B trừ 2. Rồi bây giờ ta thay A bằng âm 2, B bằng âm căn 3 vào. A bằng âm 2, B bằng âm căn 3 vào. Thì ta có là trị tuyệt đối của 3 nhân cho âm 2 nhân trị tuyệt đối của trừ căn 3 trừ 2. Thì sẽ bằng trị tuyệt đối của trừ 6, 3 nhân trừ 2 là trừ 6 nhân cho trị tuyệt đối của trừ căn 3 cộng 2. Như vậy là bằng 6, trị tuyệt đối trừ 6 bằng 6, trị tuyệt đối này cũng bỏ vô trừ luôn là căn 3 cộng 2. Ta bấm máy tính ra sẽ đưa được là 22,39230,485. Như vậy ta chỉ lấy là bằng 22,392. Đó nha em. Đó là xong phần 24. Ta qua trang tiếp theo. Ta làm câu 25. Tìm x biết căn, câu A là căn 16x là bằng 8. Như vậy ta thấy căn A bằng B. Căn A bằng B mà B lớn hơn bằng 0. Cho nên mình sẽ làm như thế này. Câu A nè. Căn 16x sẽ bằng 8. Tương đương 16x sẽ bằng 8 bình phương. Sẽ bằng 8864. X sẽ bằng 64 chia cho 16. X sẽ bằng 4 thôi. Đó. Và câu B. Căn 4x bằng căn 5. Ta học rồi, căn A bằng căn B thì A sẽ bằng B.
Căn A lớn hơn căn B thì A lớn hơn B, căn A nhỏ hơn căn B thì A thì nhỏ hơn B, căn A bằng căn B thì A sẽ bằng B. 4x bằng 5, x sẽ bằng 5 phần 4. Nếu các em làm kỹ hơn thì các em sẽ làm đặt điều kiện ở đây nữa. Điều kiện là 16x lớn bằng 0, x lớn bằng 0. Đây điều kiện nữa. Điều kiện nữa nha, điều kiện x lớn bằng 1. Nếu ta làm kỹ thì dưới đây điều kiện này. Đây cũng 14x lớn bằng 0, tức là x cũng lớn bằng 0. Câu C. Câu C đây điều kiện x trừ 1 lớn bằng 0, x lớn bằng 1. Câu C các em. Câu C này. Điều kiện 9x trừ 1 lớn bằng 0. Rồi ta sẽ suy ra được, ta bình phương này lên sẽ ra 9 sẽ bằng 21 bình phương, tương đương với 9. 21 bình phương sẽ bằng mấy? Sẽ bằng là 444. X trừ 1 sẽ bằng 441 chia cho 9, tương đương x trừ 1 sẽ bằng 441 chia 9 sẽ bằng 49, tương đương với x chuyển này qua đổi dấu là bằng 49 cộng 1 bằng 50. Như vậy phải điều kiện. Như vậy nghiệm của nó là x bằng 50. Câu D. 4 nhân 1 trừ x tất cả bình, căn 4 nhân 1 trừ x bình bằng trừ 6. Như vậy điều kiện là cái số này là số không âm rồi, cho nên nó thỏa mãn điều kiện. Như vậy với mỗi x thuộc E R. Rồi tao cũng làm tương tự, nhưng mà bài này ta không cần bình phương em, bình phương rối. Ta sẽ tương đương này. Ở đây sẽ là 2 tất cả bình. Chuyển số 6 qua đây là bằng 6. Lấy ra thì sẽ là 2 1 trừ x bằng 6. Thì tới đây mình sẽ có hai cái kết quả như này. 2 nhân 1 trừ x bằng 6. 2 nhân 1 trừ x sẽ bằng 6. Tương đương với 1 trừ x sẽ bằng 6 chia 2 được 3. 1 trừ x sẽ bằng 3. Tương đương tiếp x sẽ bằng lấy 1 trừ đi 3 là x bằng 2. X sẽ bằng 1 cộng 3 là bằng 4. Được chưa? Chuyển qua. Chuyển cái số x này qua bên này là thành x. Chuyển cái số 3 nó qua trừ 3 bên này qua thành cộng 3. Như vậy x bằng trừ 2, x bằng 4 là nghiệm của nó. Rồi. Tao xong bằng bài 25. Tao qua bài 26. 26 là so sánh căn của 25 cộng 9 và căn 25 cộng căn 9. Thì tôi thấy căn 55 cộng 9 là bằng căn của mấy? Bên này là bài 26 nè. Căn 25 cộng 9 thì bằng căn 34. Còn căn của 25 cộng căn 9, căn 25 bằng 5 cộng 9 là cộng 3 là bằng 8.
8 thì mình quy về sẽ là bằng căn 64. Và căn 64 là lớn hơn căn 34, nhỏ hơn căn 64. Nên căn 25 cộng 9 nhỏ hơn căn 25 cộng căn 9. Rồi. Câu B. Với A lớn hơn 0, B lớn hơn 0, chứng minh căn A cộng B nhỏ hơn căn A cộng căn B. Như vậy ta chứng minh như thế nào đây? Câu B ta làm như sau các em. Câu B ta bình phương căn A cộng B này nè. Nó sẽ bằng A cộng B. Bởi vì A lớn hơn 0, B lớn hơn 0 cho nên căn A cộng B này cũng bằng đến A, chính là A cộng B. Còn căn A cộng căn B mũ 2 áp dụng hàm đẳng thức 2 căn AB cộng căn B bình. Đây sẽ bằng trị tuyệt đối của A này. Trị tuyệt đối của A sẽ bằng A này cộng 2 căn AB này. Như vậy mình thấy cái số bên này thì bằng A cộng B, mà cái số đây thì bằng A cộng B cộng 2 căn AB. Thì cái này nó cộng thêm một số nữa, số này lớn hơn không à. Ở đây suy ra cái này phải nhỏ hơn này. Căn bình phương thì nhỏ hơn căn A cộng căn B. Số bình phương nhỏ hơn không thì bỏ bình phương đi, nó cũng nhỏ hơn. Bởi vì hai số này là hai số dương. Đó. Rồi. Ta còn bài số 27 nữa các em. So sánh 4 và 2 căn 3. Như vậy bài này ta làm cách nào? Bài này ta cũng làm cách tương tự là ta bình phương hai vế lên. Bình phương hai vế lên thì bình phương lên đây thì đây sẽ là 16. Đúng không? Bình phương đây sẽ là mấy? 12. Hoặc là ta đơn giản đi. Ta đơn giản cho 2 thì chỗ này sẽ là 2 và chỗ này là căn 3. 2 nè bằng căn 4 nè, lớn hơn căn 3 nè. Ta nhân 2 vào đây thì sẽ 4 nè, sẽ lớn hơn 2 căn 3. Đúng không? 2 sẽ lớn hơn căn 3. Vì 2 là bằng căn 4. Rồi ta nhân 2 lên thì 4 sẽ lớn hơn 2 căn 3. Còn đây thì căn 5 thì lớn hơn căn 4. Đó, tức là lớn hơn số 2 á. Thì chia ra trừ căn 5 nhỏ hơn trừ 2. Như vậy các em học sinh lớp 9 thân mến, bài tập luyện tập trong trang số 15 16 trong sách giáo khoa toán lớp 9 đến đây là hết rồi các em. Hôm sau mình sẽ học bài số 4 là liên hệ giữa phép chia và phép khai phương. Và các em thân mến, thầy sẽ ra toàn bộ các video cho các em và thầy sẽ cố gắng ra và thầy sẽ giải hết tất cả các bài tập trong sách giáo khoa toán lớp 9 cho các em, và các em cố gắng theo dõi từ đầu đến cuối nha, và luôn nhớ ủng hộ, đăng ký kênh và bấm subscribe, like video cho thầy nha. Thầy xin cảm ơn các em rất nhiều. Xin chào tạm biệt các em và hẹn clip sau.